Chào các bạn, chào mừng các bạn quay lại với kênh Điện thoại số. Hôm nay mình sẽ làm cái clip thay cái cụm chiên sạc con lắc sắt 2 nha các bạn. Con này cách xài chiên sạc nó bị ẩm nước, bị lỏng và sạc chập chờn. Giờ mình sẽ tiến hành thay chiên sạc các bạn. Hiện tại chiên sạc này là bên mình thay nguyên cụm nha các bạn. Chiên sạc này là chiên sạc zin. Đó, bên mình có sẵn, các bạn thay các bạn ngồi chờ hoặc là các bạn có thể mua về. Mình có bán đem về các bạn. Rồi giờ này kỹ thuật sẽ tiến hành tháo cái màn hình ra, rồi sẽ tháo cái bo để lấy chiên sạc ra các bạn. Rồi vuốt luôn thôi. Hiện tại màn hình này bên mình đã tránh mất thời gian để tháo màn hình sẵn nha các bạn. Giờ mình chỉ cần tắt nguồn rồi mình lấy cái chiên sạc ra thôi. Mình sẽ tiến hành dỡ cái con ốc chỗ cái nẹp màn hình, lấy cái nẹp ra để gỡ cái màn hình ra nha các bạn. Đó, chỗ cái socket màn hình đó, nó có cái nẹp, cái thật mới tháo nẹp ra. Giờ sẽ gỡ cái socket lên. Rồi, gỡ cái màn hình ra. Giờ mình tiến hành mình sẽ dặn những cái con ốc xung quanh nha các bạn, để mình tháo cái sườn nha. Thời gian làm con này tầm khoảng 1 tiếng rưỡi xong nha các bạn. Các bạn có thể ngồi chờ lấy luôn. Hiện tại là cụm sạc này là bên mình thay nguyên cụm chứ không phải là thay cái đuôi thôi nha các bạn. Dàn ốc mỏi tay luôn các bạn, ốc quá nhiều. Dàn ốc xong các bạn mình tiến hành mình tháo cái nẹp của cái men ra nha các bạn. Gỡ ốc xong bạn tiến hành mình gỡ cái chụp lên nha các bạn. Con này mình muốn thay cái cụm sạc mình phải dỡ luôn cái men, hai cái men lên luôn nha các bạn. Bây giờ ta gắn một đầu cụm sạc vô nha các bạn. Gáp cái đầu này vô để tiến hành tháo đầu ra. Giờ để tiến hành mình tháo cái cụm men trên để gắn cái socket cái cụm sạc vô các bạn. Con này các bạn mua về làm thì các bạn tháo thì mà chú ý màn hình. Con này em tháo các bạn không tháo quen để màn hình các bạn. Mình ở đây mình bán màn hình cho rất là nhiều kỹ thuật. Khi tháo con này là để màn hình. Màn hình con này không rẻ nha các bạn. Cái này nó con cụm sạc này thiết kế thì hai cái đầu đều nằm ở dưới men, tất cả các dây ở trên đều nằm trên men, riêng cụm sạc nó thiết kế nằm ở dưới men và tháo nó hơi cực. Kỹ thuật là lâu lâu lên sóng tay anh luôn quá nha các bạn.
Anh gắn socket cụm sạc xong rồi giờ mình sẽ tiến hành gắn mấy cái socket ở trên đó nhận ốc để mình test máy nha. Gắn cụm sạc vô bạn, giờ mình sẽ cố định vài con ốc trước, rồi mình cố định vài ốc xong rồi mình sẽ gắn màn hình vô test sạc, rồi test chức năng lại mình sẽ gắn ốc sau hết nha các bạn. Socket này khó gắn nha các bạn, nó thiết kế socket nằm dưới rồi đè lên rồi đè vô khớp nhái rồi các bạn. Này khách xài dán cái dán chống chó đó các bạn. Anh em nào xem clip mà có tự tháo màn hình nhà thì nhớ xem chịu tháo để kỹ nha bạn. Đó rồi sạc nè, nó sạc này các bạn, đó nha, nó đang sạc này mà. Cụm sạc của mình là cụm sạc zin tháo máy nha các bạn, mình thay nguyên cụm chứ không phải thay chân. Có những chỗ để thay chân nó sẽ bị mất sạc nhanh hay là lỗi đang chập chờn hoặc sạc xài nó không ổn định nha các bạn. Kỹ thuật test hai mặt đều sạc hết nha các bạn. Mình kết thúc clip đây luôn, mình không có quay cái công đoạn tháo vô với gắn màn hình vô mất thời gian các bạn. Mình vừa hoàn thành cái việc thay cụm chiên sạc cho Lexus 2. Rồi các bạn thấy hay nhớ chia sẻ và đăng ký. Còn các bạn tới thay thì các bạn có thể ngồi chờ luôn. Còn những bạn ở xa mà không tới thay mình bán đem về, nhưng mà bán đem về các bạn lưu ý tháo cái màn hình này rất là nguy hiểm nha. Cảm ơn các bạn đã xem clip, chào các bạn, hẹn clip các bạn ở clip sau.